Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua các tin tức quốc tế cập nhật đáng chú ý. Tiếp tục diễn biến cuộc xung đột ở Đông Âu, hiện nay Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đang tiếp tục chuyến thăm đến châu Âu, đích thân kêu gọi các đồng minh viện trợ máy bay chiến đấu. Trang Newsweek nhận định Kiev có thể khiến phương Tây thay đổi lập trường và chấp nhận đưa những chiến đấu cơ hiện đại đến chiến trường Đông Âu. Tuy nhiên, Kiev chắc chắn sẽ gặp không ít sóng gió khi có được loại khí tài tân tiến và đầy uy lực này từ phương Tây. Mối quan hệ giữa các đồng minh châu Âu lại gặp xích mích vì Ukraine. Mới đây, Thủ tướng Italy đã nổi đoá vì bị hắt hủi khỏi bữa tối với Tổng thống Zelensky ở Pháp, nơi Thủ tướng Đức Olaf Scholz cũng có mặt. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Zelensky nhận định mối quan hệ với Đức lúc lên lúc xuống và có thời điểm ông phải ép Berlin viện trợ cho Ukraine. Đồng thời, nhà lãnh đạo Ukraine lần đầu thừa nhận ông đã từ chối thực hiện các thỏa thuận Minsk, lộ trình xây dựng nền hòa bình ở miền đông đất nước. Ở phía bên kia, Tổng thống Vladimir Putin khẳng định Nga không khơi mào cuộc xung đột nhưng sẽ là bên kết thúc nó. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Mới đây, Hạ viện Mỹ đã thông qua nghị quyết lên án Trung Quốc về vụ khinh khí cầu nghi phục vụ mục đích do thám. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden lại nhận định rằng vụ việc này không vi phạm nghiêm trọng an ninh của Mỹ. Theo Bloomberg, Mỹ đang dẫn trước Trung Quốc về độ phổ biến ở Đông Nam Á. Ba Lan đóng cửa vô thời hạn cửa khẩu chính với Belarus. Meta khôi phục tài khoản Facebook và Instagram của ông Trump. Ấn Độ lần đầu tìm thấy quặng lithium trong nước. Ghi nhận mực nước biển dâng cao tại cảng Iskenderun của Thổ Nhĩ Kỳ sau trận động đất thế kỷ. Cristiano Ronaldo ghi 4 bàn cho câu lạc bộ Al-Nassr, đạt cột mốc 500. Đến Mỹ cùng tham gia sự kiện Puppy Brown dành cho những chú chó con đầy thú vị. Đừng rời mắt khỏi màn hình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 10 tháng 2. Như thường lệ, chương trình sẽ mở đầu với những tin tức đáng chú ý về xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, hôm 9 tháng 2, Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky đã đến Bruxelles để kêu gọi các nhà lãnh đạo châu Âu viện trợ máy bay chiến đấu cho Ukraine. Theo trang Newsweek, Ukraine có khả năng sẽ nhận lại được cam kết chuyển giao chiến cơ hiện đại của phương Tây, nhưng kế hoạch của ông Zelensky cũng có thể sắp gặp sóng gió. Trước đó, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã chào đón ông Zelensky tới London và cam kết mở rộng chương trình đào tạo của Vương quốc Anh cho các binh lính Ukraine, bao gồm cả việc lần đầu tiên đào tạo các phi công lái chiến cơ. Theo ông Frank Ledward, cựu sĩ quan tình báo quân đội Anh, cam kết này được đưa ra để làm gương cho các nước khác. Các chuyên gia quân sự khác cũng đã đưa ra một số phân tích về những rào cản trên con đường nhận được máy bay và triển khai trên chiến trường Ukraine. Đầu tiên, Ukraine sẽ nhận được máy bay nào? Các chuyên gia tin rằng một trong những vấn đề đầu tiên là cần phải quyết định chính xác nên gửi máy bay nào cho Kiev. Thông báo của Vương quốc Anh hôm 8 tháng 2 không phải là lời đề nghị cung cấp máy bay chiến đấu cụ thể hay bất kỳ máy bay phản lực nào, mà là lời hứa về việc đào tạo sử dụng máy bay theo tiêu chuẩn NATO. Máy bay phản lực F-16 Fighting Falcon là một trong những máy bay được các chuyên gia thảo luận sau khi ông Sunak cam kết đào tạo cho phi công Ukraine sử dụng máy bay theo tiêu chuẩn NATO. Thứ hai là thời gian đào tạo. Người phát ngôn của ông Sunak cho biết vào cuối tháng 1 rằng các máy bay chiến đấu cực kỳ tinh vi này sẽ phải khiến các phi công mất hàng tháng để học cách bay. Họ nói thêm rằng khoảng thời gian dành cho chương trình đào tạo này là một trong những rào cản nếu quyết định chuyển giao cho Ukraine. Thứ ba, cơn ác mộng hậu cần. Các chuyên gia cho biết Ukraine cần các máy bay phản lực nhanh để tránh bị tiêu diệt khi các tên lửa tầm xa của Nga tấn công về phía họ. Cả máy bay chiến đấu Talon Typhoon và F-16 đều sẽ phải vật lộn để đáp ứng nhu cầu này. Các hoạt động bảo trì của chúng thường được điều chỉnh từ các căn cứ cố định. Việc này cũng đòi hỏi những điều kiện đặc thù để máy bay có thể vận hành. Cuối cùng là thủ thuật chính trị. Chuyên gia cho biết cam kết của Vương quốc Anh không phải là một đề xuất thực tế, mà là một đề xuất dùng thủ thuật chính trị, nghĩa là sẽ dọn đường tương tự như xe tăng để các quốc gia khác cũng bắt đầu xem xét việc viện trợ F-16 cho Ukraine. Sau chuyến thăm của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, phía Anh cho biết họ đang xem xét các loại máy bay chiến đấu có thể gửi đến Ukraine. Trong tiết lộ mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Ben Wallace lại nói rằng việc gửi chiến đấu cơ đến Ukraine không phải là điều dễ dàng, ít thực tế và kém hiệu quả.
Phát biểu với BBC, ông Wiley cho biết việc chuyển giao máy bay chiến đấu cho Kiev không thể thực hiện ngay mà phải mất thời gian dài. Thay vào đó, họ sẽ tập trung vào điều thực tế và hiệu quả hơn là giúp Ukraine tăng cường khả năng phòng không bằng việc cung cấp tên lửa tầm xa và máy bay không người lái. Vị quan chức nói thêm, chúng tôi biết Ukraine cần gì và rất sẵn lòng giúp đỡ họ bằng nhiều cách khác nhau thay vì một việc tốn nhiều thời gian như chuyển giao máy bay chiến đấu. Cũng trong cuộc phỏng vấn, Bộ trưởng Wiley còn bác bỏ phát biểu của cựu Thủ tướng Boris Johnson về việc London có thể cung cấp cho Kiev 100 máy bay chiến đấu Typhoon. Ông Wiley nhấn mạnh nhiệm vụ của ông là chắc chắn rằng Vương quốc Anh cũng như NATO có thể duy trì số lượng tiêm kích đủ để đảm bảo khả năng phòng thủ. Cũng liên quan đến chuyến thăm châu Âu của Tổng thống Ukraine Zelensky, Reuters cho biết Thủ tướng Italy Giorgia Meloni hôm 9 tháng 2 đã lên tiếng chỉ trích Pháp và Đức sau khi bà không được mời dự bữa tối với nhà lãnh đạo Zelensky. Hãng tin nhận định sự việc này đã làm gia tăng xích mích giữa các đồng minh Liên minh châu Âu EU. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã dùng bữa tối với nhà lãnh đạo Ukraine Zelensky vào tối ngày 8 tháng 2 trước thềm hội nghị thượng đỉnh EU diễn ra vào hôm sau. Tuy nhiên, khác với người tiền nhiệm Mario Draghi, người có quan hệ mật thiết với hai nhà lãnh đạo Macron và Scholz trong vấn đề Ukraine, Thủ tướng đương nhiệm của Italy bà Meloni lại bị ghẻ lạnh. Phát biểu trước các phóng viên khi chuẩn bị đến Bruxelles, dự hội nghị thượng đỉnh, bà Meloni cho biết đó là một hành động coi thường. Tôi đã nghĩ rằng sức mạnh của liên minh chúng ta trong cuộc chiến này là sự đoàn kết, nữ lãnh đạo bày tỏ. Khi được yêu cầu bình luận về nhận xét của Thủ tướng Italy, Tổng thống Pháp Macron nói rằng bữa tối hôm 8 tháng 2 là một chuyện bình thường và phù hợp. Tất cả chúng ta đều biết Đức và Pháp đóng một vai trò đặc biệt trong vấn đề Ukraine trong 8 năm qua. Ông Macron giải thích ý muốn đề cập đến những nỗ lực của cả hai để ngăn chặn một cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine. Thủ tướng Đức Italy Draghi trong quá khứ từng cùng Tổng thống Pháp Macron và Thủ tướng Đức Scholz đến thủ đô Kiev của Ukraine bằng tàu hỏa vào tháng 6 năm ngoái. Khi nhậm chức Thủ tướng Italy vào tháng 10, bà Meloni đã cam kết duy trì lập trường ủng hộ Ukraine. Trong phát biểu gần đây, bà cho rằng giúp đỡ Kiev là một cách tốt nhất để mang lại hòa bình cho châu Âu. Ở một diễn biến khác, các bộ trưởng Pháp và Đức hồi đầu tuần đã cùng nhau bay đến Washington để thảo luận với Mỹ về đạo luật giảm lạm phát, đạo luật đang khiến châu Âu quan ngại về việc cạnh tranh không công bằng. Chuyến thăm không có đại diện từ Italy, nền kinh tế lớn thứ hai Liên minh châu Âu sau Đức. Trong khi đó, Đức cho đến nay là một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine mạnh mẽ nhất trong cuộc xung đột với Nga. Tuy nhiên, thì trong cuộc phỏng vấn với tờ Spiegel của Đức, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky than thở rằng mối quan hệ với Berlin lúc lên lúc xuống. Ông Zelensky cho biết ông đã phải liên tục thuyết phục, thúc ép Thủ tướng Đức Olaf Scholz trong vấn đề giúp đỡ Ukraine. Tôi luôn nói với ông ấy rằng việc Đức hỗ trợ chúng tôi không dành riêng cho chúng tôi mà còn vì lợi ích của cả người dân lục địa châu Âu, nhà lãnh đạo Ukraine nói. Tổng thống Zelensky cho biết ông cảm ơn Đức vì đã gửi các hệ thống phòng không Iris-T, loại khí tài mà ông cho rằng đã giúp cứu được nhiều mạng người ở Ukraine. Nhưng cuộc tranh luận về việc viện trợ xe tăng đã đưa mối quan hệ hai nước trở lại giai đoạn khó khăn. Theo Viện Kinh tế Thế giới Kiel, ngay cả trước khi đồng ý gửi xe tăng Leopard 2 tới Ukraine vào cuối tháng 1, Đức vẫn là nhà tài trợ quân sự lớn thứ hai cho Ukraine sau Mỹ. Tuy nhiên, Đức đã đối mặt với những lời chỉ trích từ một số đồng minh vì mất nhiều thời gian để đưa ra quyết định gửi vũ khí cho Ukraine, bao gồm hệ thống phòng không Iris-2 và xe tăng chiến đấu bộ binh Marder. Đáp lại, Thủ tướng Scholz phản đối sự cạnh tranh công khai giữa một số quốc gia về việc ai có thể cung cấp vũ khí nhiều hơn và tốt hơn cho Ukraine. Nhà lãnh đạo cho rằng các quyết định cần phải được đưa ra một cách bí mật và được thông báo cùng nhau. Cũng trong cuộc phỏng vấn với Spiegel của Đức, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thừa nhận ông đã từ chối thực hiện các thỏa thuận Minsk, một lộ trình nhằm đảm bảo nền hòa bình ở miền đông đất nước do Đức và Pháp đồng hậu thuẫn. Ông Zelensky cho biết các thỏa thuận Minsk chỉ là sự nhượng bộ của Ukraine và họ chưa bao giờ thực sự tìm cách thực hiện chúng. Theo nhà lãnh đạo, những thỏa thuận này đơn thuần được sử dụng để chính quyền Kiev trao đổi tù binh với hai chính quyền ly khai ở Donbass. Tổng thống Ukraine cho biết ông đã trao đổi thẳng thắn điều này vào năm 2019 với Thủ tướng Đức, khi đó là bà Angela Merkel, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Tổng thống Nga Vladimir Putin. Tất cả họ đều ngạc nhiên. Các thỏa thuận Minsk lần đầu được đề xuất vào năm 2014 và sau đó được mở rộng vào năm 2015 nhằm tạo ra một lộ trình hòa giải giữa chính quyền Kiev và hai nước Cộng hòa ly khai tự xưng là Donetsk và Luhansk.
Kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, nhiều chính trị gia đã viện dẫn sự thất bại của các thỏa thuận Minsk. Họ cho rằng những thỏa thuận đó là cách để Ukraine có thời gian xây dựng quân đội. Cựu Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko là người đầu tiên thừa nhận điều này vào năm ngoái. Sau đó, hai cựu lãnh đạo Đức là bà Angela Merkel và Pháp là ông Frank Hollande cùng tham gia ký kết thỏa thuận Minsk, cũng xác nhận mục tiêu thực sự của thỏa thuận là giúp Ukraine tạo ra lực lượng vũ trang hùng mạnh. Trong phát biểu hồi tháng 1, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov nói Ukraine, Đức và Pháp đã lừa dối người dân Donbass. Họ chơi trò bị bợm với các thỏa thuận Minsk và giờ đến lúc họ phải trả giá. Ở phía Nga, trong cuộc họp với các giám đốc điều hành ngành hàng không ở Moscow hôm 9 tháng 2, Tổng thống Vladimir Putin một lần nữa khẳng định nước này đang cố gắng chấm dứt cuộc xung đột ở Ukraine mà Kiev đã khơi mào sau cuộc đảo chính do Mỹ hậu thuẫn vào năm 2014. Ông lập luận rằng những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine đã lần đầu tiên sử dụng vũ lực vào năm 2014 khi cuộc đảo chính ở Kiev nổ ra, sau đó là trong các sự kiện ở Crimea và Donbass. Ông nói, chúng ta không phải là bên bắt đầu xung đột, nhưng sẽ là bên chấm dứt điều này. Ông Putin nói, họ là bên khơi mào cuộc xung đột này. Trong 8 năm qua, cuộc chiến đó vẫn tiếp diễn. Đây là một cuộc chiến mà họ châm ngòi để tiêu diệt những người cảm thấy mình có quan hệ huyết thống với nước Nga và nền văn hóa Nga. Bên cạnh đó, Tổng thống Nga cũng cáo buộc Ukraine vi phạm các thỏa thuận và cam kết mà phương Tây đứng ra làm trung gian đàm phán, ám chỉ đến Hiệp định Hòa bình Minsk. Theo RT, Đức và Pháp đã đề xuất giải quyết hòa bình trong cuộc xung đột giữa Kiev và Donbass năm 2014, nhưng các nhà lãnh đạo của cả hai nước phương Tây vào thời điểm đó, cũng như chính phủ Ukraine, đều đã thừa nhận Hiệp định Minsk là một cách để câu giờ. Trước đó, ông Putin đã nói rằng cuộc xung đột ở Ukraine có thể đã tránh được nếu Mỹ không ủng hộ cuộc đảo chính vào năm 2014. Ông cũng cáo buộc phương Tây không quan tâm đến mạng sống của người Ukraine, sử dụng họ như bia đỡ đạn và con tốt trong cuộc chiến ủy nhiệm địa chính trị chống lại Nga. Theo RT, Nga đã gửi quân vào Ukraine vào tháng 2 năm 2022, phát động một chiến dịch quân sự giúp Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Luhansk mà Nga công nhận là các quốc gia độc lập. Kể từ đó, Moscow đã chấp nhận yêu cầu của họ trong việc muốn trở thành một phần của Nga cùng với các khu vực Kherson và Zaporizhia trước đây của Ukraine. Cũng trong cuộc họp ở Moscow hôm 9 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin còn cho biết rằng nền kinh tế Nga đã vượt qua những cú sốc do lệnh trừng phạt của phương Tây gây ra và dự kiến sẽ tăng trưởng ở mức khiêm tốn vào năm 2023. Ông Putin nói, tôi nghĩ rằng đối với nhiều người trong số những người đã và đang cố gắng gây ra vấn đề cho nền kinh tế Nga, họ không thể ngờ được ta đang chống lại các mối đe dọa này một cách hiệu quả như thế nào. Hệ thống tài chính, tất cả các hoạt động sản xuất của các ngành công nghiệp và dịch vụ đều vẫn đang hoạt động với tốc độ bình thường, hoàn toàn không gặp thất bại. Các tổ chức quốc tế cũng công nhận rằng không những Nga chịu được những cú sốc này mà còn vượt qua được sự suy giảm trong sản xuất và trong các cấp độ của thị trường lao động. Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra, Mỹ và các đồng minh đã áp đặt các lệnh trừng phạt kinh tế đối với Moscow và gửi hơn 120 tỷ đô la Mỹ tiền, vũ khí và vật tư cho Ukraine, đồng thời khẳng định họ không tham gia trực tiếp vào xung đột. Thưa quý vị, nhiều thông tin gần đây cho rằng Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ đến thăm Ba Lan, quốc gia láng giềng của Ukraine, trong bối cảnh cuộc xung đột Nga-Ukraine sắp tròn một năm. Vừa qua, nhà lãnh đạo Mỹ đã xác thực khả năng này, đồng thời cho biết ông không có dự định ghé Ukraine. Khi được một phóng viên hỏi ở Nhà Trắng hôm 9 tháng 2 liệu ông có đến Ukraine trong tương lai gần hay không, Tổng thống Biden trả lời, có thể tôi sẽ đến Ba Lan, nhưng chỉ có vậy thôi. Nhà lãnh đạo cho biết thêm, kế hoạch cụ thể chưa được hoàn tất. Ông nói, tôi chưa quyết định thời gian đến Ba Lan, thậm chí tôi còn không chắc chắn mình sẽ đi hay không. Bình luận được ông Biden đưa ra giữa lúc có nhiều đồn đoán rằng ông sẽ đến thăm Ba Lan khi xung đột ở Ukraine đánh dấu một năm. Ông Marcin Bridak, một cố vấn của Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cho biết, chúng tôi tin chắc Tổng thống Biden sẽ đáp lại lời mời của nhà lãnh đạo chúng tôi và đến Ba Lan. Vị quan chức đồng thời nhấn mạnh, chuyến thăm lần này của ông Biden đóng vai trò quan trọng và thiết yếu trong nỗ lực tăng cường an ninh của Ba Lan. Lần cuối Tổng thống Mỹ đến Ba Lan là vào tháng 3 năm ngoái, một tháng sau khi chiến sự ở Ukraine nổ ra. Vào thời điểm đó, ông Biden đã có cuộc gặp trực tiếp với Tổng thống Ba Lan Duda, cũng như thăm các binh sĩ Mỹ đóng quân tại nước này. Cũng trong chuyến đi, Tổng thống Biden đã đưa ra một bình luận gây tranh cãi khi nói rằng Mỹ đang muốn thay đổi chế độ ở Moscow. Nhà Trắng ngay sau đó đã lên tiếng chữa cháy.
Trong cuộc phỏng vấn với Noticias Telemundo cũng diễn ra vào ngày 9 tháng 2, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nhắc đến sự cố khinh khí cầu Trung Quốc. Nhà lãnh đạo cho biết rằng ông không xem vụ việc này là một hành vi vi phạm an ninh nghiêm trọng. Bình luận được ông Biden đưa ra trong bối cảnh có nhiều nghị sĩ thuộc Đảng Cộng Hòa lẫn Đảng Dân Chủ đã lên tiếng chỉ trích ông. Ông Biden cũng khẳng định rằng ông không hối hận vì đã không bắn hạ khinh khí cầu sớm hơn. Ông nói, đây không phải là hành vi vi phạm an ninh nghiêm trọng. Ý tôi rằng, việc này rõ ràng là vi phạm luật pháp quốc tế bởi khinh khí cầu đi vào không phận Mỹ. Nhưng một khi nó xuất hiện trong không gian của ta có thể làm bất cứ điều gì để xử trí nó. Ông cho biết các quan chức quân đội Mỹ lo ngại rằng khi bắn hạ khinh khí cầu trên đất liền, khinh khí cầu và các bộ phận của nó có thể rơi xuống khu vực đông dân cư. Ông nói, vật thể này rất khổng lồ. Điều gì sẽ xảy ra nếu nó lao xuống và đâm vào một trường học ở vùng nông thôn? Vì vậy, tôi đã nói với họ rằng nếu cảm thấy thời điểm nào bắn hạ là hợp lý thì hãy bắn vào thời điểm đó. Họ đã đưa ra một quyết định sáng suốt là bắn khinh khí cầu ở Đại Tây Dương. Hiện các bộ phận của khinh khí cầu đang được nghiên cứu kỹ càng. Vào ngày 2 tháng 2, ông Biden đã ra lệnh bắn hạ khinh khí cầu khi nó đi qua vùng Tây Bắc nước Mỹ, nhưng cùng đồng ý với yêu cầu của quân đội Mỹ rằng sẽ không hành động cho đến khi nó bay qua đại dương. Khinh khí cầu cao 61 mét mang theo thiết bị điện tử đã bị một máy bay chiến đấu của Mỹ bắn hạ ngoài khơi bờ biển Nam Carolina vào ngày 4 tháng 2. Quân đội Mỹ đang thu hồi nhiều bộ phận của khinh khí cầu. Một số đảng viên Cộng hòa và Dân chủ trước đó đã phàn nàn rằng lẽ ra ông Biden bắn hạ khinh khí cầu sớm hơn. Khinh khí cầu do thám này lần đầu được phát hiện ở Alaska vào ngày 28 tháng 1. Trong khi đó, Bloomberg đã dựa trên một cuộc khảo sát vừa thăm dò được và khẳng định rằng Washington đang dẫn trước Bắc Kinh về độ phổ biến ở Đông Nam Á, khi nhiều người tại khu vực này sẽ chọn Mỹ thay vì Trung Quốc nếu buộc phải chọn bên. Công bố hôm 9 tháng 2 cho thấy mức độ phổ biến của Mỹ đạt 61,1%, tăng lên từ mức 57% của năm ngoái, trong khi con số dành cho Trung Quốc là 38,9%. Bà Sharon Sher, thành viên cấp cao của điều phối viên tại Trung tâm Nghiên cứu ASEAN của Viện cho biết, vị thế của chính quyền ông Biden trong khu vực này tốt hơn nhiều so với người tiền nhiệm là ông Donald Trump. Bà lưu ý rằng 70% số người được hỏi vào năm 2020 đã cho rằng mức độ can dự của Mỹ vào khu vực đã giảm đáng kể dưới thời chính quyền cựu Tổng thống Trump. Năm nay, gần 40% nói rằng mức độ tương tác giữa Washington và khu vực đã tăng lên. Mỹ hiện đang tăng cường sự hiện diện an ninh trong khu vực trong bối cảnh cạnh tranh với Bắc Kinh đang diễn ra vô cùng gay go. Nhưng bên cạnh đó, mức độ về khả năng duy trì trật tự dựa trên luật lệ và tuân thủ luật pháp quốc tế mà Đông Nam Á đánh giá dành cho Mỹ đã giảm xuống 27,1%, trong khi năm ngoái là 36,6%. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác tại Mỹ, theo Reuters, mới đây hơn 200 tù nhân chính trị ở Nicaragua đã được trả tự do và bay đến Mỹ vào hôm 9 tháng 2. Trong số những người này bao gồm 5 ứng cử viên, cựu tổng thống và những người chỉ trích tổng thống Nicaragua, ông Daniel Ortega. Washington miêu tả việc chào đón những người này đến Mỹ là một bước đi mang tính xây dựng, hướng tới việc cải thiện quyền con người. Hôm 9 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price, đã phát biểu trong một cuộc họp báo rằng nhóm tù nhân chính trị bao gồm sinh viên, nhà báo và nhà hoạt động chính trị đã vào nước này với lý do nhân đạo khẩn cấp. Ông Price cũng giải thích rằng các tù nhân đang được cơ quan hải quan và bảo vệ biên giới và Bộ An ninh Nội địa kiểm tra. Các đối tác và tổ chức phi chính phủ khác sẽ hỗ trợ việc định cư cho họ. Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, ngoài 222 cá nhân đã đến Mỹ, 2 người khác cũng đã được trả tự do, nhưng đã chọn không đi. Tòa án Nicaragua đã tố cáo 222 tù nhân được trả tự do là những kẻ phản bội và nói rằng họ đã bị trục xuất. Một quan chức Mỹ cho biết rằng mục tiêu của Nicaragua là thể hiện mong muốn cải thiện quan hệ với Washington vốn đã lạnh nhạt từ lâu. Vào cùng ngày, Phó cựu Tổng thống Mỹ Mike Pence và cựu Cố vấn An ninh Quốc gia Robert O'Brien đã được yêu cầu triệu tập lấy lời khai từ công tố viên đặc biệt Jack Smith, người phụ trách 2 cuộc điều tra về cựu Tổng thống Donald Trump. Hồi tháng 11 năm ngoái, ông Jack Smith được Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Merrick Garland bổ nhiệm làm công tố viên đặc biệt, dẫn đầu các cuộc điều tra xoáy vào những nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử Mỹ năm 2020 của ông Trump, cũng như về những tài liệu mật được tìm thấy tại dinh thự Mar-a-Lago của vị cựu Tổng thống này. Mục đích triệu tập của ông Mike Pence chưa được làm rõ. Phía cựu Tổng thống và công tố viên đặc biệt Smith đều từ chối yêu cầu bình luận của truyền thông.
Trong khi đó, cựu cố vấn an ninh quốc gia O'Brien dùng đặc quyền hành pháp để từ chối cung cấp một số thông tin cho các công tố viên. Một số nguồn tin khác cho biết, cựu quyền Bộ trưởng An ninh Nội địa Chuck Ward dưới thời Tổng thống Trump cũng được Bộ Tư pháp Mỹ triệu tập trong những tuần gần đây để lấy lời khai cho cuộc điều tra về nỗ lực can thiệp bầu cử năm 2020. Cũng trong ngày 9 tháng 2, Meta đã khôi phục quyền truy cập vào tài khoản Facebook và Instagram cho cựu Tổng thống Donald Trump, thông tin được người phát ngôn tập đoàn Andy Storr xác nhận. Meta đã thông báo ý định khôi phục tài khoản Facebook và Instagram của ông Trump vào tháng 1 sau 2 năm bị khóa kể từ vụ bạo loạn Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2021. Thời điểm đó, ông Nick Clegg, giám đốc quan hệ toàn cầu của Meta cho biết các tài khoản của ông Trump có thể sẽ tiếp tục bị khóa 2 năm nếu cựu Tổng thống lại vi phạm chính sách của nền tảng. Reuters nhận định, việc Meta khôi phục lại tài khoản Instagram và Facebook cho ông Trump sẽ giúp vị chính trị gia này dễ tiếp cận với cử tri và gây quỹ chính trị hơn, phục vụ cuộc tranh cử vào Nhà Trắng năm 2024. Trước khi bị khóa, các tài khoản Facebook và Instagram của ông lần lượt có 34 triệu và 23 triệu người theo dõi. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác, Reuters dẫn nhiều nguồn tin mới đây cho biết, dưới áp lực của Mỹ, Brazil đã từ chối yêu cầu cho 2 tàu chiến của Iran cập cảng Rio de Janeiro vào thời điểm Tổng thống Brazil, ông Luiz Inácio Lula da Silva đang lên kế hoạch cho chuyến đi tới Washington để gặp gỡ nhà lãnh đạo Mỹ, ông Joe Biden. Quyết định của Brazil đã cho thấy một bước đi mới trong mối quan hệ chặt chẽ với chính quyền ông Biden sau khi quan hệ Mỹ-Brazil trở nên xấu đi dưới thời người tiền nhiệm của ông Lula là ông Jair Bolsonaro. Trước đó, vào ngày 13 tháng 1, Brazil đã cấp phép cho các tàu Iris Macan và Iris Dena của Iran cập cảng Rio từ ngày 23 đến ngày 30 tháng 1. Bộ Ngoại giao Brazil cho biết việc cấp phép này đã bị hủy bỏ và các tàu hiện sẽ được cập cảng từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3. Một quan chức Mỹ cho biết viễn cảnh tàu chiến của Iran ở Rio trước cuộc gặp của ông Lula với ông Biden là điều khó chịu mà Mỹ muốn tránh. Vị quan chức này nói đã có rất nhiều cuộc trò chuyện đằng sau vấn đề này. Một nguồn tin quân sự Brazil xác nhận rằng chính phủ liên bang đã thay đổi ngày và ngăn các tàu Iran cập cảng. Nguồn tin giấu tên cho biết đúng là đã có lệnh từ chính phủ các tàu Iran không thể đến trong thời gian này. Người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Brazil cho biết việc nói rằng Washington đã gây sức ép cho Brazil là một giả thuyết sai lầm. Ở khu vực Đông Âu hôm 9 tháng 2, Ba Lan tuyên bố đóng cửa vô thời hạn cửa khẩu biên giới chính với Belarus vì lợi ích an ninh quốc gia, thông tin được Reuters đăng tải. Bộ trưởng Nội vụ Ba Lan Mario Kaminski trong một bài đăng trên Twitter cho biết cửa khẩu biên giới giữa nước này với Belarus ở Bobrovniki, cách thủ đô Warsaw 200 km về phía đông bắc, sẽ bắt đầu bị đóng từ 12 giờ ngày 10 tháng 2 theo giờ địa phương, cho đến khi có thông báo mới. Quyết định được đưa ra trong bối cảnh quan hệ Ba Lan-Belarus một lần nữa lao dốc khi một nhà báo gốc Ba Lan bị một tòa án ở Belarus kết án 8 năm tù, một động thái mà Warsaw cho rằng có động cơ chính trị. Ngoài việc đóng cửa biên giới với Belarus, Ba Lan cũng đang chuẩn bị vòng trừng phạt tiếp theo nhằm vào các nhân vật có liên quan đến Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, những người phải chịu trách nhiệm về các hành vi không phù hợp với người Ba Lan ở Belarus trong thời gian qua. Theo nguồn tin, ngay trong chiều ngày 9 tháng 2, đại biện lâm thời Ba Lan đã bị triệu tập đến Bộ Ngoại giao Belarus. Tuy nhiên, thông tin chi tiết về cuộc gặp chưa được công bố. TASS dẫn bình luận của ông Anton Bikovsky, phát ngôn viên cơ quan quản lý biên giới Belarus, nói rằng động thái từ phía Ba Lan là không thỏa đáng, có thể khiến lưu lượng lưu thông qua các cửa khẩu còn lại trở nên quá tải. Đại sứ quán Belarus tại Warsaw chưa đưa ra bình luận về những thông tin trên. Ba Lan đã trở thành điểm đến của những nhân vật bất đồng chính kiến với Tổng thống Belarus Lukashenko. Nước này hiện cũng là một trong những đồng minh thân cận nhất của Ukraine kể từ khi xung đột nổ ra. Reuters dẫn thông báo của cơ quan khảo sát địa chất Ấn Độ GSI cùng ngày cho biết họ vừa phát hiện các quặng lithium đầu tiên ở nước này. Theo thông báo của GSI, các quặng lithium được tìm thấy tại quận Rishi thuộc bang Jammu và Kashmir với tổng trữ lượng ước tính khoảng 5,9 triệu tấn. Gần đây, Ấn Độ đã tìm cách tăng cường nguồn cung các khoáng sản, trong đó có cả lithium, vốn đóng vai trò quan trọng trong mục tiêu thúc đẩy kế hoạch phát triển xe điện ở nước này. Lithium là loại kim loại nhẹ nhất với tỷ trọng chỉ bằng một nửa tỷ trọng của nước. Lithium được dùng để sản xuất pin cho điện thoại di động, máy tính xách tay và cả xe điện. Chính vì vậy, kim loại này đóng vai trò quan trọng đối với nền công nghiệp xe điện cũng như nền công nghiệp xanh. Tiếp tục với những diễn biến mới từ thảm họa động đất ở miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ,
Tại thị trấn ven biển Iskenderun, trong ngày 9 tháng 2, mực nước biển đã dâng cao do dư chấn từ 2 trận động đất mạnh 7,7 và 7,6 độ Richter. Cảng thị trấn Iskenderun thuộc thành phố Hatay, giáp bờ biển Địa Trung Hải, mực nước đang liên tục dâng cao, nhấn chìm nhiều tuyến đường bên trong thành phố. Trước đó, trận động đất mạnh 7,7 độ đã làm lật những container, gây ra vụ cháy lớn hôm 6 tháng 2. Tàn dư từ trận động đất, vụ cháy và hiện tượng nước biển dâng khiến công tác di chuyển tìm kiếm cứu nạn diễn ra vô cùng khó khăn. Sau 2 trận động đất kinh hoàng hôm thứ Hai, san bằng nhiều thị trấn và thành phố, Thổ Nhĩ Kỳ đang vật lộn với một thách thức mới, đó là tìm nơi trú ẩn tạm thời cho hàng trăm nghìn người dân mất nhà cửa trong những ngày mùa đông. Khoảng 6.600 tòa nhà bị sập và vô số ngôi nhà, công trình bị hư hại, hàng trăm nghìn người dân đang không có nơi cư trú an toàn. Theo báo cáo hôm thứ Năm, số người chết từ thảm họa động đất đã lên đến 16.546 người. Trong khi đó, ở miền Trung Chile, khi hậu quả từ vụ cháy rừng quy mô lớn vẫn chưa được khắc phục hoàn toàn, thì người dân thủ đô Santiago lại phải đối mặt với một hiểm họa mới, đó là nền nhiệt độ tăng cao. Ông Edita Amador, nhà khí tượng học thuộc Văn phòng Khí tượng Chile cho biết, cảnh báo đã được đưa ra ở khu đô thị trung tâm cùng khu vực tiếp giáp với Maule và Ñuble, những nơi có nền nhiệt độ ở mức từ 35 đến 37 độ C những ngày qua. Trên đường phố thủ đô Santiago, người dân liên tục bổ sung nước uống và ăn trái cây tươi để chống nóng. Nhà phân phối Macaramo, chuyên cung cấp nước đá sạch, bận rộn với các đơn hàng, đặc biệt là những túi đá có thể giữ đông cả ngày. Trong khi đó, Hiệp hội Rừng Quốc gia Chile CONAD cho biết đến thứ Tư, khu vực bị ảnh hưởng bởi đám cháy đã lan rộng ra 300.000 hecta. Những cột khói đen từ đám cháy rừng bao phủ nhiều vùng trong cả nước. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, trong trận đấu giữa Al Nassr và Al Wehda tại giải Saudi Pro League, Cristiano Ronaldo đã thể hiện đẳng cấp hàng đầu khi ghi 4 bàn thắng chỉ trong vòng 30 phút. CR7 qua đó cũng đạt được nhiều cột mốc ấn tượng ở tuổi 38. Cristiano Ronaldo, người vừa đón sinh nhật tuổi 38 cuối tuần qua, đã có màn trình diễn ấn tượng nhất kể từ khi gia nhập đội bóng Ả Rập Xê Út Al Nassr. Anh ghi cả 4 bàn thắng mang về 3 điểm cho đội khách trước Al Wehda. Tuyển thủ người Bồ Đào Nha qua đó đã ghi được 503 bàn thắng cho 5 câu lạc bộ ở 5 giải đấu chuyên nghiệp khác nhau. Anh đã có 103 bàn cho Manchester United ở giải Ngoại hạng Anh, 311 bàn cho Real Madrid tại La Liga, 81 bàn cho Juventus ở Serie A và 3 bàn cho Sporting Lisbon tại giải Bồ Đào Nha, trước khi có thêm 5 pha lập công cho đội bóng mới Al Nassr. Chủ nhân 5 danh hiệu quả bóng vàng châu Âu ký hợp đồng 2 năm rưỡi với Al Nassr với giá trị ước tính hơn 200 triệu euro. Al Nassr hiện đang đứng đầu giải Saudi Pro League bằng điểm với đội xếp thứ 2 là Al Sabat. Ở Mỹ, song song với sự kiện Super Bowl được người hâm mộ bóng bầu dục của nước này mong chờ, thì một sự kiện thường niên mang tên Puppy Bowl dành cho những chú chó con sẽ được phát sóng trực tiếp trên truyền hình, mang đến cho người xem những trải nghiệm lý thú và nâng cao nhận thức về chăm sóc thú cưng. Và những hình ảnh về sự kiện thú vị này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Hơn 100 chú chó con và các dòng chó mini đến từ nhiều bang Hoa Kỳ và khu vực Caribe đã tham gia sự kiện Puppy Bowl lần thứ 19. Siêu cúp bóng bầu dục dành cho những người bạn 4 chân được phát sóng trực tiếp song song với sự kiện Super Bowl đỉnh đám. Năm nay, chương trình được phát trên 67 kênh sóng của 34 tiểu bang tại đảo Dominica, vùng Caribe. Diễn viên, người dẫn chương trình truyền hình Sean Chandler có năm thứ 12 trong vai trò trọng tài, giải thích những điểm mới của sự kiện này. Các cầu thủ chó con của chúng ta sẽ leo lên chiếc xe buýt đang đậu ở bãi, xuống xe, chạy xuống tấm thảm đỏ, đi qua những khu vực chụp ảnh và đi vào đường hầm. Chỗ đó sẽ dẫn các chú chó đến sân khấu chính. Chương trình lấy cảm hứng từ sự kiện Super Bowl của giải NFL và tên các cầu thủ ngôi sao được đặt cho những con vật. Chúng tôi có Tom Brady, Tom Brady, còn kia là Jalen đang bị thương và Talon. Phía bên kia là Joe Allen. Năm nay cuộc thi còn có cả những chú chó bị cụt chi hoặc là bị khiếm thị, khiếm thính. Nhưng ở trường quay, bạn thấy chúng vẫn đang chơi rất vui vẻ, hòa nhập với những chú chó còn lại. Điều đó rất có ý nghĩa. Chương trình được phát sóng lúc 2 giờ chiều Chủ nhật tuần này, cùng thời điểm trận Super Bowl diễn ra trên các kênh Animal Planet, Discovery Channel, TBS và HBO Max.